Chào các bạn, gần đây thì mình có nhận được khá nhiều câu hỏi với cùng một nội dung. Đó chính là khi mình sử dụng công cụ Paint Tool và click vào vùng chọn thì nó lại chọn xanh lét cả màn hình. Tại sao lại như vậy? Để mình giải thích một chút nhé. Công cụ Paint Tool của Paint Tool SAI chỉ phân biệt được khoảng nào là có hình ảnh và khoảng nào là trong suốt không có hình ảnh. Vậy làm thế nào để mình phân biệt được đâu là có hình ảnh và đâu là không có? Ở đây các bạn nhìn nhé. Đây là file ảnh .jpg, còn đây là file mình vẽ, chỉnh sửa, có thể chỉnh sửa được. Và đây là một hình mà mình sẽ gọi nó là trong suốt để các bạn dễ phân biệt đi. Làm thế nào để phân biệt bây giờ? Bây giờ mình sẽ lấy một màu nền xanh nhỉ? Ok, mình sẽ tạo một layer mới, đặt tên cho nó là background. Mình chỉ nói về cách phân biệt thôi nhé. Và các bạn đổ màu cho layer này bằng tổ hợp Ctrl và F. Ở đây các bạn có thể thấy trong suốt, tức là chỉ những phần nào mà mình vẽ ở trên layer layout thì mới có thể nhìn thấy. Còn những phần nào mình không vẽ, tức là trong suốt, thì bạn có thể nhìn thấu xuống layer background. Còn ví dụ mình quay trở lại, hình như ở bên này mình đi select bằng tổ hợp phím Ctrl cộng D. Ở đây mình làm tương tự, tạo một layer mới, đặt tên nó là background đi, và cho nó xuống cuối cùng. Mình sẽ đổ màu cho nó. Các bạn có thể thấy mình đã đổ màu cho background, và ở phần layer trên này nó vẫn trắng và không có chuyện gì xảy ra cả. Đó chính là lý do tại sao Paint Tool khi bạn chọn vào, nó sẽ chọn cả khung hình của bạn. Còn như ở file mà mình có thể chỉnh sửa đây, mình có thể chọn được từng vùng riêng biệt, miễn là nó kín. Rất đơn giản phải không? Vậy thì có cách nào để có thể sửa lại được không? Mình biết nói sao nhỉ? Để mà sửa lại được thì khá là khó. Và để bạn có thể chỉnh sửa được ở trên Paint Tool SAI thì thực sự là theo mình nghĩ là không có cách nào, nếu như mình biết. Nếu bạn biết một chút về Photoshop, mình sẽ mở Photoshop lên. Phiên bản hiện tại của mình đang dùng là Photoshop CS6. Mình cũng sẽ mở chính cái file ảnh .jpg đó lên. Đó. Mình chỉ lấy mỗi phần màu đen thôi nhé. Mình sẽ chọn công cụ Lasso Tool này và chọn khoảng màu đen mà mình cần. Mình duplicate layer khoảng chọn của mình lên bằng tổ hợp phím Ctrl cộng G. Mình tạm thời tắt tạm layer cũ đi. Ở đây các bạn có thể thấy, nếu layer trong suốt thì đằng sau sẽ là những cái ô bàn cờ có màu trắng và xám như thế này. Đó. Bạn chọn layer ở trên, sau đó bạn sẽ chọn Select Color Range và bạn click
vào điểm có màu đen nhất. Sau đó bạn kéo lê thanh trượt ở phần Fuzziness để nó có thể nhận được điểm ảnh của bạn. Ở đây mình sẽ kéo maximum là 200 và mình ấn OK. Ở đây thì tiếp theo thì tất cả các cái phần màu đen của mình đã được chọn và màu trắng thì sẽ không được chọn nữa. Và bạn sẽ ấn Ctrl cộng G để duplicate nó lên. Bạn tắt tạm đi. Bây giờ thì mình cũng đã có một hình được gọi là layout. Nhưng nếu bạn làm theo cách này thì nó sẽ chỉ chọn được một phần, và các bạn nếu phóng to lên các bạn sẽ thấy nó chọn khá là nham nhở và có thể bị đứt nét, không liền mạch. Nhưng đây là cách có thể giúp các bạn cứu được hình một cách dễ dàng nhất. Theo mình thì không cách nào là toàn vẹn cả. Đây chỉ là một cách. Nếu bạn có cách nào đơn giản và dễ hiểu hơn, vui lòng góp ý cho mình theo địa chỉ fanpage mình có ghi ở bên dưới description. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.